Chào mừng quý vị đến với chương trình tư vấn tử vi phong thủy Hoàng Quốc Hoa. Hôm nay chúng tôi xin cống hiến đến quý vị lá số tử vi trọn đời của tuổi Quý Mùi, sinh ngày 11 tháng 7 âm lịch giờ Thân, người âm Nam, mệnh Dương Liễu Mộc thuộc Kim Tứ Cục, tức là sinh nhằm ngày 8 tháng 8 năm 2003. Mặc dù coi đặc biệt cho lá số này, nhưng nếu ai cũng sinh trong năm Quý Mùi mà sinh vào tháng Giêng và thuộc vào giờ Dần, hay là tháng 2 thuộc vào giờ Mão, hay tháng 3 vào giờ Thìn, tháng 4 vào giờ Tỵ, tháng 5 vào giờ Ngọ, tháng 6 vào giờ Mùi, tháng 7 vào giờ Thân, tháng 8 vào giờ Dậu, tháng 9 vào giờ Tuất, tháng 10 vào giờ Hợi, tháng 11 vào giờ Tý và tháng 12 vào giờ Sửu thì đều có thể chính xác tới 70%. Bạn sinh vào ngày 11 tháng 7 âm lịch năm Quý Mùi, tức là năm con dê. Giờ sinh của bạn là giờ Thân, là giờ con khỉ. Ngày Tây của bạn là ngày 8 tháng 8 năm 2003 vào lúc 4 giờ 57 phút buổi chiều. Tử vi của bạn rất là tốt. Bạn là người rất là đào hoa, cho nên đến đâu được nhiều người thương mến, là việc gì cũng được nhiều sự hỗ trợ giúp đỡ đắc lực của người xung quanh. Nhưng bạn là người bản chất cô đơn khắc bạc, dễ lạc lõng khi vào chốn đông người. Và bạn là người khác với cha của mình. Cho nên vì vậy, cha và con phải có thời gian cách chia ly với nhau. Và thật sự bạn cũng không có làm lợi được cho mẹ của mình nữa. Về lâu về dài, bạn cũng không có ở gần được với mẹ của mình. Thành ra bạn cũng sẽ khó hưởng được những cái phước lành từ nơi người mẹ của mình. Do đó mà bạn cũng cần phải tu nhân tích đức làm việc phúc thiện để nhờ ơn trên giúp cho mình, để hóa giải cái sự tương khắc đó. Số của bạn là giàu có, danh giá và sống dài, sống lâu. Nhưng đời của bạn phải trải qua nhiều phen mà gọi là nghiệt ngã, nhiều phen mà nặng nề. Thí dụ như vào năm 23 tuổi, theo tuổi ta đó, năm nay bạn là 21 tuổi. 21 tuổi là kể từ ngày mùng 1 Tết của năm Quý Mão 2023, chứ không phải đợi tới cái ngày 11 tháng 7 hay là âm lịch, hay là ngày 8 tháng 8 dương lịch bạn mới lên 1 tuổi, thì bạn là mới 21 tuổi. Thật sự bạn 21 tuổi là kể từ ngày 11 tháng 7 âm lịch, từ ngày mùng 1 Tết của năm Quý Mão 2023, chứ không phải tới ngày 11 tháng 7. Rồi thì cái tuổi của bạn đó là tuổi ta đó, là hiện bây giờ bạn là 21 tuổi ta. Nhưng mà tuổi Tây đó thì bạn mới có là 19 tuổi thôi. Tới tháng 9 đó, thì tới tháng 8 đó, thì bạn mới được 20 tuổi. Chứ hiện bây giờ là bạn mới có 19 tuổi. Nhưng mà theo tuổi ta đó thì bạn đã là 21 tuổi rồi. Thì cái năm 23 tuổi bạn sẽ trải qua một cái biến động nặng nề. Có thể mọi thứ đều vụt khỏi tầm tay bay mất hết. Rồi sau đó tới cái năm 43 tuổi, nhớ con số 3 nha, tới năm 43 tuổi, một lần nữa tất cả mọi thứ cũng sẽ vụt khỏi tầm tay bay mất. Nhưng mà thời tuổi già của bạn, từ 44 tuổi trở về sau, tức là nói theo cái tuổi ta đó, tuổi âm lịch đó, thì từ 44 tuổi trở về sau cho tới suốt cái tuổi già của bạn rất là sướng ý tọa lòng, rất là tốt đẹp, vui vẻ, thành công, giàu có. Thì cái cuộc đời của bạn nó cũng sẽ có những lúc thăng trầm, đòi hỏi bạn phải dốc lòng tu nhân, tích đức làm việc phúc thiện, chứ nó không hoàn toàn êm ái. Mặc dù phúc đức của bạn rất là đẹp, nhưng mà vì cái cuộc đời bạn nó trải qua nhiều cái thăng trầm, nó không êm như cuộc đời của người ta. Do vì vậy bạn cần phải dốc lòng tu nhân, tích đức làm việc phúc thiện. Có những người cuộc đời của họ hoàn toàn êm ái,
vì họ được hưởng phước rất là dồi dào. Cái phước đó nó bao gồm cái duyên nghiệp của tiền kiếp và duyên nghiệp của tổ phụ, duyên nghiệp lành của tiền kiếp và duyên nghiệp lành của tổ phụ. Thì bạn không có hưởng cái điều đó. Do đó chính bạn phải tạo ra lấy cái công đức. Bạn cần phải làm việc phúc thiện thì mới êm cái cuộc đời của mình. Người ta sinh ra có thể nhờ cái phước đó người ta êm cuộc đời của người ta. Còn bạn là phải trải qua nhiều cái phen thăng trầm. Thì dù sao đi nữa, bạn cũng có một cái điều kiện là được sự hỗ trợ giúp đỡ nhiệt tình của những người chung quanh. Và bạn cần phải sống xa cái nơi bạn sinh đẻ thì mới thật sự là tốt đẹp. Tức là thí dụ bạn sinh ở cái tiểu bang này thì bạn nên lập nghiệp ở tiểu bang khác, chứ đừng có ở ngay cái tiểu bang mà mình sinh ra thì bạn sẽ không có thành công. Vì cái điều kiện về đất đai đó là cái đất ở khác cái nơi sinh đẻ mới là đất lành, còn đất ở nơi sinh đẻ không phải là đất lành thì bạn sẽ bị giảm thiểu những cái tốt đẹp đi và tăng cường những cái thăng trầm trong cuộc sống đi. Bạn có một cái cung về tình duyên nó cũng hơi biến động chứ không êm, là tại vì bạn là cái người đào hoa, cho nên bạn có thể đang sống với người vợ của mình, tự nhiên bạn lại có cái tình cảm riêng tư nào đó khiến cho cái lương duyên của bạn nó trắc trở đi, là tại bạn chứ không phải là tại vì cái người vợ của mình. Thì bạn sẽ trải qua nhiều cái biến động về tình cảm lương duyên, về hôn nhân của bạn nó có thay đổi. Thì phải tới 44 tuổi trở về sau bạn mới ổn định trong về tình cảm lương duyên, chứ trước đó thì bạn còn nhiều biến động. Trong cái 10 năm từ 14 tuổi cho tới 23 tuổi, đây là nói theo tuổi ta. Bởi vì người phương Đông quan niệm rằng một người mới sinh ra họ phải có 1 tuổi, vì họ đã có 9 tháng 10 ngày nằm ở trong bụng mẹ rồi, coi như 1 năm trời trong bụng mẹ. Thật ra khi sinh ra đời phải mang con số 1, tức là phải hiện hữu. Người Tây phương không nhìn thấy điều đó, cho nên người Tây phương nói là người sinh ra con số 0, phải 12 tháng sau được mang con số 1. Có nghĩa là trong 12 tháng được cuộc đời của người đó chưa có hiện hữu, nó còn ở cõi nào đó chứ phải là cõi người, phải 12 tháng sau mới được thành người để mang con số 1 hiện hữu. Thật ra vì vậy mà tuổi ta luôn luôn cao hơn tuổi Tây 1 tuổi. Tức là bản thân bây giờ là 21 tuổi, trong khi tuổi Tây của bạn mới có 19, chưa tới 19 tuổi, đang là 19 tuổi. Phải tới ngày 8 tháng 8 bạn mới được 20 tuổi. Đó là theo tuổi Tây. Thì cái 10 năm từ 14 tuổi tới 23 tuổi là 10 năm mà bản thân buồn, đôi khi cộc cằn, đôi khi không có những cái thuận lợi vui vẻ. Đó là 10 năm buồn. 10 năm này là không thuận lợi cho sự kết hợp đoàn viên, không có vui, mà toàn là xa buồn không à. Thì cái năm 21 tuổi này là cái năm Quý Mão 2023, thì bạn cũng rất là buồn. Bạn sẽ trong này sẽ có một cái tin không được vui liên quan tới cha của mình, cũng như bạn sẽ có những cái buông chôn chuyển vật hỗn định, và bạn cảm thấy là tâm tình của mình rất là buồn phiền. Nhưng mà qua năm kế tiếp thì bạn sẽ cảm thấy rất là vui vẻ. Còn hiện bây giờ trong cái năm 21 tuổi ta này, năm 2024, 2023 này, thì bạn sẽ may mắn về vấn đề công danh, mưu sự, về vấn đề nghề nghiệp chẳng hạn. Thí dụ bạn, cái nghề của bạn có cái tài năng, có đức dụng, có cái dịp thi thố vĩ vùng. Đó, nhờ đó mà bạn sẽ có những cái thành tựu khả quan trong cái năm kế tiếp là cái năm 22 tuổi. Thì cái năm 22 tuổi theo tuổi ta đó là 22 tuổi, tức là năm con rồng, năm 2024. Thì bạn sẽ vừa là vui vẻ, may mắn, đắc thời, làm cái gì cũng thành công và tâm tình vui vẻ.
thì nó sẽ khiến cho bạn cảm thấy rất là xí tỏi lòng. Nhưng mà thực sự đó, nó chỉ được cái năm đó thôi. Tới cái năm 23 tuổi, tức là năm con rắn, tức là năm 2025 đó, thì bạn sẽ rất là vất vả. Cái năm 2025, bạn sẽ có những cái thất bại, những khó khăn mà nó có thể gây cho bạn những cái phiền toái liên quan tới tư pháp công quyền, cò bóp cảnh sát, liên quan tới vấn đề pháp luật. Nó thành ra bạn cần phải cẩn thận, phải dốc lòng tu nhân tích đức làm việc phúc thiện để tránh cái phiền toái về tư pháp công quyền, về cò bóp cảnh sát, về pháp luật trong cái năm bạn 23 tuổi, tức là năm 2025. Thì cái năm nay là năm 21 tuổi 2023. Vận hạn được mô tả như sau: là từ tháng 3 âm lịch, là bạn sẽ tháng 3 âm lịch, trong tháng 3 âm lịch bạn sẽ có nhiều cái tin buồn, tin không được vui từ nơi xa đưa tới. Có thể là tin buồn liên quan tới người cha của mình, hoặc là chậm lắm là trong cái tháng 9 âm lịch là cái tháng bạn sẽ buồn nhất. Tới từ cái tháng 4 đó là bạn sẽ có những cái may mắn, vui vẻ một chút cho cái vấn đề công việc của bạn. Nhưng mà đồng thời bạn cũng cẩn thận về vấn đề giao du kết bạn, cẩn thận đề phòng đối với kẻ tiểu nhân, kẻ xấu. Cái kẻ xấu đó có thể gây cho bạn hao tài tốn của trong cái tháng 5 âm lịch. Tất nhiên là nói theo âm lịch là ngày tháng ở bên dưới ngày tháng của phương Đông, tính theo lịch của mặt trăng, thì đó là tháng 5 âm lịch. Vì bạn phải cẩn thận về vấn đề tiền bạc vật chất. Tới cái tháng 6 đó thì bạn sẽ có những cái thị phi, những cái cãi vã tranh chấp bất đồng, như là ông tiếng ve. Thí dụ có vấn đề đó khiến mình cãi vã tranh chấp với người ta, để rồi nó sẽ rất là biến động về cái vấn đề giao du kết bạn. Bạn sẽ có nhiều cái chuyện không có vui, nó đối hoài với mình. Tới cái tháng 7 đó thì bạn cảm thấy, tháng 8 đó thì bạn cảm thấy nó vui vui một chút. Nhưng mà cái tháng 9 á, là cái tháng mà bạn phải rất là cẩn thận một lần nữa về vấn đề cò bóp cảnh sát, tư pháp công quyền. Từ cái tháng 10 cho tới cuối năm đó, tới tháng 11 đến 12 đó, thì bạn sẽ cảm thấy nó may mắn đắc thời. Nhờ vậy đó mà bản thân sẽ có cái năm 22 tuổi là năm 2024, là cái năm vừa vui vẻ, vừa may mắn đắc thời, vừa gặt hái thành quả rất là khả quan. Thì cái năm này nó được kể là cái năm tốt, năm vui. Nhưng phải hiểu rằng một cái năm vui trong 10 năm buồn nó không thể nào bằng một cái năm buồn trong 10 năm vui. Bạn chỉ được hưởng cái sự tốt đẹp, vui vẻ, hài hòa, phong phú trong cái năm 22 tuổi là năm 2024. Nhưng qua năm 2025 là bạn 23 tuổi ta, trong khi đó là mới có 22 tuổi Tây thôi. Thì cái năm đó là cái năm mà dở nhất trong cái 10 năm 14, 23 của bạn. Trong năm này bạn sẽ có nhiều cái thất bại, nhiều cái khó khăn phá tán, nhiều cái biến động thay đổi giờ chuyển bông chung ổn định. Bạn có những cái hoạn nạn liên quan tới bạn bè, người cộng tác. Có thể là bạn chơi với bạn của bạn, rồi bạn của bạn nó gây phiền toái cho bạn, hay là bạn vì họ mà phải vạ lây. Cho nên bạn hết sức cẩn thận trong vấn đề giao du kết bạn trong cái năm 23 tuổi, tức là năm 2025. Thì cái năm 2025 đó, từng tháng được mô tả như sau: là
tháng Giêng là cái tháng mà bản thân sẽ vẫn còn như còn hưởng cái tốt đẹp của tiếp theo của cái năm 22 tuổi của 2024. Nhưng mà qua tháng 2 âm lịch đó thì bạn sẽ bị tiểu nhân tới với mình. Cái kẻ tiểu nhân của cái tháng 2 âm lịch của cái năm 23 tuổi là năm 25 đó, thì nó sẽ gây cho bạn rất là nhiều phiền toái. Cho nên tốt nhất là bạn không có nên tiếp nhận thêm người mới. Bất cứ kẻ nào tới mình trong cái tháng 2 âm lịch của cái năm 2025 đều là người xấu. Cho dù mình có may mắn gặp được người tốt, họ không lợi dụng, không lừa dối, không bội mình nữa, mình vẫn có thể vì họ, vì bạn lấy. Chẳng những bạn không tiếp nhận thêm người mới, mà kể cả bạn cũ nhưng lâu ngày không gặp mà tự nhiên họ tới với mình, thì bạn cũng phải tránh họ luôn, vì họ vẫn có thể đem họa cho mình. Rồi tới cái vấn đề nữa đó là bạn còn phải cẩn thận đề phòng với kẻ tiểu nhân. Bất cứ kẻ nào xấu cũng có thể gây khó khăn cho mình, phiền toái với mình. Nên cẩn thận luôn đối với tiểu nhân. Thì tới cái tháng 3 đó là bạn sẽ có cái vấn đề hao tài tốn của. Tới tháng 4 đó là cãi vã tranh chấp thị phi. Và cái tháng 5 là cái tháng mà bạn sẽ bắt đầu những cái phiền toái, những cái hậu quả không hay. Có thể là nó liên quan tới vấn đề tư pháp, công quyền, cò bóp, cảnh sát. Bạn cũng phải cẩn thận cả trong vấn đề xe cộ khi di chuyển. Rồi tất cả nó sẽ đổ xuống vào cái tháng 7 âm lịch, là cái tháng hoạn nạn nhất của bạn, tháng xấu nhất của bạn. Tất cả mọi thứ đều có thể lâm vào cảnh bế tắc, cũng như là mình không còn cái đường để cựa quậy nữa. Đó là có thể bị cái áp lực của công quyền, của tư pháp, của cò bóp, cảnh sát chẳng hạn. Và những cái tháng còn lại của cái năm này sẽ là những cái tháng bế tắc. Để rồi khi bước qua cái 10 năm 24 tuổi cho tới 33 tuổi, đây là nói theo tuổi ta, thì cái 10 năm đó là cái 10 năm vui. 10 năm nhà nhiều niềm vui, nhiều khi thuộc là sự kết hợp đoàn viên. Và nhờ vậy bản thân sẽ cảm thấy tâm tình nó cởi mở, nó vui vẻ, nó hạnh phúc. Đó cũng là cái 10 năm mà bản thân sẽ có những cái thành tựu khả quan, vừa vui vẻ, vừa thành tựu trên vực công danh mưu sự. Nhưng mà nó chỉ hưởng trong cái 10 năm đó mà thôi. Thành ra 10 năm từ 24 đến 33 được kể là 10 năm vừa là êm ái, vui vẻ, thuận lợi sự kết hợp đoàn viên, vừa tài năng có đức dụng võ cái dịp thi thố bảy vùng, nhờ đó gặt hái thành quả rất là khả quan. 10 năm sau đó là 10 năm 34 tới 43 tuổi, là 10 năm bản thân sẽ có nhiều cái biến động và buồn. Đôi khi bản thân của bạn sẽ muốn đi tu chứ không có muốn là bon chen bên ngoài đời nữa. Thì đại khái trong cái 10 năm 24 23 là 10 năm đẹp trong cái thời tiền vận, là thời tuổi trẻ của mình. Năm 24 tuổi là cái năm rất là vui vẻ, nhà đầy cái niềm vui vẻ khí. Có thể nói là nó như là cái hỷ sự về vấn đề tình cảm. Tức là năm là vui nhất so với những năm đã qua. Thì cái năm 24 tuổi là cái năm 2026 sẽ là vui nhất. Rồi tới 2027 đó thì bạn sẽ nó hơi dở một chút xíu, là có thể có một vài những cái thị phi, những cãi vã tranh chấp bất đồng, nó không có thuận lợi lắm. Nhưng mà chỉ có cái năm đó thôi. Qua cái năm 26 tuổi, tức là cái năm 2027, thì bạn sẽ bắt đầu rất là may mắn đắc thời. Từ đó cho tới cuối của 10 năm là đến năm 33 tuổi, suốt thời gian đó bạn sẽ cảm thấy rất là vui vẻ, may mắn đắc thời, gặt hái thành quả thật là vẻ vang, tình cảm vui vẻ. Nhưng mà cái 10 năm kế tiếp là 10 năm 34 43 sẽ là 10 năm buồn. 10 năm không thuận lợi sự kết hợp đoàn viên, 10 năm nhiều thay đổi giờ chuyển buôn chôn không ổn định,
10 năm có những cái buồn đau về tan tác, chia ly, mất mát đối với người thân của mình. Và cho đến năm 43 tuổi tất cả mọi thứ đều vụt khỏi tầm tay bay mất hết, không còn gì nữa hết là trong cái năm 43 tuổi. Thành ra trong cái lúc mà bản thân hưng vượng may mắn đắc thời là 10 năm 24 43, bạn cần phải dốc lòng tu nhân tích đức làm việc phúc thiện để nhờ ơn trên giúp cho mình vượt qua những khó khăn trong cái 10 năm 34 43, nhất là trong cái năm 43 tuổi. Thì cái năm 10 năm 34 43 từng năm được mô tả như sau. Năm 34 tuổi là cái năm mà bản thân sẽ đầy những cái sóng gió biến động trong đời sống tình cảm. Nó không thuận lợi sự kết hợp đoàn viên ngay từ cái năm 34 tuổi là năm đầu tiên của 10 năm. Vợ chồng sẽ không có ở gần nhau được, sẽ đưa đến cái ngăn cách chia ly với nhau. Rồi năm 35 tuổi đó là cái năm mà bạn sẽ coi như là hao tài tốn của, tiền bạc thất thoát. Rồi cái năm 36 tuổi đó lại có những cái tranh chấp cãi vã thị phi. Năm 37 tuổi bạn ví như là cánh chim bay giữa trời giông bão, bao nhiêu là khó khăn nghịch cảnh nó tới. Nhưng mà sau đó từ 38 cho tới 42 tuổi thì cảm thấy rồi nó êm đềm một chút. Nhất là từ cái năm 40 tuổi cho đến năm 42 tuổi, bản thân sẽ cảm thấy rất là may mắn đắc thời. Nhưng đùng cái tới năm 43 tuổi, bản thân sẽ mất hết tất cả mọi thứ, từ vật chất tới tinh thần, từ công danh tới tài lộc và tình cảm. Thành ra bản thân bạn phải cẩn thận, phải dốc lòng tu như là việc thiện trước khi bước vào cái năm 43 tuổi. Thì bản thân bạn mới có thể hóa giải được những cái điều xấu có thể xảy tới. Chứ không thì trong cái năm 43 tuổi bạn sẽ mất hết tất cả mọi thứ. Thí dụ như vào cái từ tháng Giêng cho tới tháng 5 là bạn sụp đổ về vấn đề tình cảm. Cái tình cảm không còn nữa, là thời gian buồn nhất trong cuộc đời của bạn là từ tháng Giêng tới tháng 5. Từ cái tháng 6 đến tháng 11 âm lịch, bạn có bao nhiêu tiền nó mất hết, không còn gì nữa hết. Đó, coi như tới cái tháng 11 âm lịch đó là bạn mất hết tất cả mọi thứ rồi, không còn gì nữa hết. Đó, thì cái vấn đề đó bạn phải rất là cẩn thận. Rồi, thì, nhưng mà đó là lần sau cùng trong cuộc đời. 10 năm từ 44 tới 53, bản thân bước vào cái giai đoạn mới của cuộc đời. Một bầu trời phong quang sáng lạng mở ra để chờ đón bản thân của bạn bước vào. Đó là 10 năm bản thân rất là vui vẻ. Và ngay từ cái năm đầu tiên là cái năm 44 tuổi, bản thân đã bước vào cái vận hội mới của đời mình. Bạn bước vào vận hội của đời mình, bạn bước vào vận hội mới của đời mình về vấn đề tình cảm. Từ đây bản thân sẽ vui luôn. Cái vui của cái năm 44 tuổi nó sẽ là cái vui cho tới cuối cuộc đời của bạn. Bên cạnh đó, cái năm 44 tuổi cũng là năm mà bước vào vận hội mới của công danh nghề nghiệp. Bạn mưu sử dụng đắc thời, làm việc nghiệp được nhiều sự hỗ trợ giúp đỡ đắc lực của người xung quanh. Nhờ vậy mà bản thân sẽ gặt hái thành quả thắng lợi vẻ vang, tức là vừa vui vẻ, vừa giàu có, vừa thành công và giàu có. Cho dù vào cái năm 53 tuổi, bản thân cũng có một số những thất thoát về tiền và vật chất. Nó ảnh hưởng qua tới cái năm 54 tuổi. Thì cái năm 54 tuổi bản thân cũng phải cẩn thận về tiền và vật chất, vì có thể có những cái thất thoát tiếp theo. Nhưng mà từ cái năm 55
tuổi cho tới cái năm 63 tuổi. Đó là cái thời gian mà bản thân sẽ rực rỡ, sẽ may mắn đắc thời và khánh thành quả thắng lợi khả quan. Khó người có được những thành công như bạn trong cái 10 năm năm 4 3. Nhưng mà dù sao đi nữa thì cái năm 63 tuổi, tức là những cái năm có con số 3 của cuộc đời của bạn thì đều có thể là dở. Thì bản thân bạn cẩn thận trong cái năm 63 tuổi vì có thể có những cái thất thoát bất ngờ nữa trong vấn đề tiền bạc vật chất. Nhưng dù có thất thoát đi nữa thì nó không có đáng kể. Bản thân vẫn thừa để mà hưởng những cái tốt đẹp trong những cái thời gian sau đó. Cái 10 năm từ 64 đến 73 là 10 năm vàng son nhất trong cuộc đời của bạn. Vừa giàu có, vừa danh giá, vừa vui vẻ. Sự giàu có bản thân bạn hưởng trong cái 10 năm 64, 73, 66, 64, 73 khó có người bị kịp được của mình. 10 năm kế tiếp là 10 năm 74, 83, có thể là 10 năm cuối trong cuộc đời của bạn. Thì bạn có thể sống tới 73 tuổi mà thôi. Nhưng nếu bạn dốc lòng tu những lực việc phúc thiện thì bạn có thể hưởng thêm 12 năm tuổi thọ. Thì thay vì chết vào năm 83 tuổi thì bạn có thể sống tới 95 tuổi. Đó, thì cái 10 năm 74, 83 có thể là 10 năm cuối cùng trong đời của bạn. Thì cái đại khái là trong suốt cái thời tuổi già của bạn rất là sướng. Đó, thì vấn đề của bạn đó, bạn cũng hơi dở cho vấn đề con cái. Bạn cũng là hiếm con, hay là khó nuôi con. Tất nhiên cái vấn đề của con cái đó thì nó liên quan tới người vợ của mình nhiều hơn. Thì thật sự trong cái buổi cuối đời bạn cũng không có đứa con nào kề cận bên mình hết. Bạn cũng là người mà khác với con, khó có nuôi con được. Tại nếu bạn muốn bảo toàn con cái thì bạn phải giả bộ cho nó làm con nuôi họ khác. Chứ bạn cũng không có thể mà tự mình mà nuôi được con, hay là cái phước của mình để mà có được con nó hỗ trợ mình, nó giúp đỡ mình trong cái thời tuổi già, hay là con của mình nó đem lại niềm vui hãnh diện cho mình. Cái điều đó bạn không có. Thì cái người vợ đầu tiên của bạn đó là nó hiền nhưng mà nó không có lập trường dứt khoát. Cái tính của nó hay canh cải thay đổi chẳng hạn. Cái người vợ thứ nhì đó là ưa cãi vã với bạn, khắc khẩu với nhau, hai người khắc khẩu với nhau. Cho tới cái năm 43 tuổi là chia ly. Người vợ sau cùng đó là cái người mà nó có hơi nhiều nam tính trong tâm hồn, trong cuộc sống. Nó nếu không phải là con trưởng thì cô đoạt trưởng, và nó là vừa giỏi. Thành ra nó cũng sẽ hỗ trợ giúp đỡ cho bạn rất là nhiều trong cái đời sống. Thì bạn có một cuộc đời trên nguyên tắc là rất là tốt đẹp. Nhưng mà bạn trong cuộc đời phải trải qua nhiều cái phen thăng trầm. Nặng nề nhất trong sắp tới là năm 23 tuổi, tức là năm 2025. Rồi tới cái năm 43 tuổi thì bạn lại một lần nữa là phải đề phòng một sự sụp đổ nữa. Đó là 2045. Nhưng mà sau đó thì cuộc đời của bạn rất là tốt đẹp, rất là chí tỏa lập. Tại đó muốn hưởng những cái tốt đẹp hoàn toàn, tránh những cái sự sụp đổ trong cuộc đời, thì bạn phải dốc lòng tu nhân, đức là việc phúc thiện, thì mới hóa giải được những cái số mạng của mình. Tuy là tốt nhưng mà nó không có êm. Thay vì người ta không có tốt lắm nhưng mà cuộc đời người ta êm đềm. Thí dụ như có những người sống ở miền quê, cuộc đời họ không có gì đặc biệt hết, nhưng mà họ cả cuộc đời không có dịp thay đổi, không có gì bất trắc, không có thăng trầm. Còn bạn phải có thăng trầm. Thì vấn đề tu nhân là việc phúc thiện là điều cần thiết. Như vậy là hết phần mà coi về cái vận hạn của bạn, cái cuộc đời của bạn, cái lá số tử vi của bạn. Như vậy là xong.